Tính thản nhiên cho rằng giết những người này nhằm loại trừ kẻ xấu, làm sạch xã hội. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hôm nay, mùng 4 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hình sự nghi can Trương Tính, 29 tuổi, quê Lâm Đồng, ngụ quận Bình Tân, thành phố. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi giết 3 người thân trong gia đình. Các nạn nhân gồm bà Nguyễn Thị Ngọc Thúy, 56 tuổi, mẹ ruột Tính; Lê Thị Điểu, 77 tuổi, bà ngoại Tính; Nguyễn Thị Ngọc Kiều, 54 tuổi, dì ruột Tính, cùng ngụ phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân. Theo đó, tại cơ quan công an, Tính khai rằng, trước khi ra tay sát hại bà ngoại, mẹ và dì ruột, Tính đã sử dụng ma túy đá. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lời khai thể hiện tối ngày mùng 2 tháng 5, sau khi đi làm về, Tính gây ồn ào nên bị mẹ la. Thấy vậy, Tính chửi bới lại và đập phá đồ đạc trong gia đình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi bị bắt, Tính tỏ ra bình thản và nói rằng giết 3 người vì họ dám la Tính. Tính thản nhiên cho rằng giết những người này nhằm loại trừ kẻ xấu, làm sạch xã hội. Cách đây không lâu, Tính xin gia đình 80 triệu để mua xe máy nhưng không được đồng ý. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hắn ta nhiều lần đập phá đồ đạc, dọa chém cả nhà. Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, bà Nguyễn Thị Ngọc Phụng, 49 tuổi, dì ruột, và cháu Nguyễn Ngọc Thúy Phương, 13 tuổi, cháu ruột Tính, thoát chết là do ngủ trong phòng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Khi xảy ra sự việc, hai người này đã khóa cửa phòng, núp trong tủ quần áo. Tính đã có ý định không tha bà Phụng và Phương nên đã đập cửa đòi xông vào nhưng bất thành. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi lấy lời khai thì Tính nói do đập cửa quá mệt nên đã bỏ xuống nhà. Những người bị sát hại là do ngủ riêng ở gian thờ ông bà. Tính sát hại bà ngoại khi bà đang ở nhà vệ sinh, một cán bộ điều tra thông tin. Vụ việc đang được Công an thành phố. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh. Tiếp tục đấu tranh lấy lời khai, điều tra xử lý theo quy định pháp luật.